ngồi, nằm, phè. Con một. Đứng nè. 5. 5.
Cảm ơn bạn đã theo dõi và ủng hộ video vừa rồi của BossDog. Các bạn cũng có thể xem thêm rất nhiều các video dạy cún khác ở trong kênh của BossDog. Hoặc bất cứ lúc nào các bạn chỉ cần gõ từ khóa mà bạn muốn dạy cún thêm chữ BossDog phía sau thì các bạn sẽ có những video chi tiết và hoàn toàn miễn phí. Và đừng quên bấm subscribe kênh của BossDog và bấm thêm cái chuông để các bạn có thể ủng hộ mình ra thêm thật nhiều video dạy cún nữa nha. Hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau.